Chào mừng quý vị đến với lễ tốt nghiệp năm 2012 cấp bằng cử nhân cao đẳng công nghệ thông tin và quản trị kinh doanh Đại học Cộng đồng Houston, Texas, Hoa Kỳ cho sinh viên Sài Gòn Tech. It is our great pleasure today to welcome all of you here to congratulate to President Saigon Tech graduates. Hôm nay, chúng tôi vui mừng được đón tiếp các vị khách quý tại đây để chúc mừng những tân sinh viên tốt nghiệp. We would like to introduce the presence of the following honored guests. Cùng có mặt tại đây chứng kiến sự kiện này, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu. From Saigon Tech, Dr. Văn Sáu Nguyễn, Saigon Tech Chancellor. From Houston Community College, Dr. Mary Spangler, HCC Chancellor. Về phía Đại học Cộng đồng Houston, Dr. Menhor Chabat, Chair of Math and Sciences for HCC. Ms. Gigi Do, Executive Director of International Initiatives Office. From the universities, companies, and associations. Dr. Keith Lasota, Associate Vice President for International Relations, Center for Global Education, Cooper College, New York, Director. Phó Chủ tịch Quan hệ quốc tế Trung tâm Giáo dục Toàn cầu Trường Cao đẳng Cooper, New York, Hoa Kỳ. Dr. Trần Quốc Dũng, President and CEO Golden Alliance, Representative of the Children. Tiến sĩ Trần Quốc Dũng, giám đốc điều hành Golden Alliance, đại diện nhà tuyển dụng. Dr. Ngô Anh Cường, Chief Advisor, Golden Alliance. Tiến sĩ Ngô Anh Cường, cựu cố vấn Golden Alliance. Miss Nguyễn Thị Bích Vân, Chairman of Saigon Tech PTA. Bà Nguyễn Thị Bích Vân, Chủ tịch Hội Phụ huynh trường Sài Gòn Tech. Miss Vũ Thúy Hiền, Representative for Parents of Graduates. Bà Vũ Thúy Hiền, đại diện của các phụ huynh tốt nghiệp. Miss Đào Thị Thanh Thủy, Director of Newport High Tech Vocational Training Center. Bà Đào Thị Thanh Thủy, giám đốc nghề nghiệp quốc gia Newport. Mr. Phạm Trung Hiếu, Alumni Representative. Ông Phạm Trung Hiếu, đại diện của trường Sài Gòn Tech. Về phía trường Sài Gòn Tech, xin giới thiệu tiến sĩ Nguyễn Văn Sáu, hiệu trưởng trường Sài Gòn Tech, tiến sĩ Lê Minh Trung, hiệu phó, giám đốc chương trình AAS, tiến sĩ Nguyễn Công Vũ, hiệu phó. From Houston Community College, Dr. Mary Spangler, HCC Chancellor. Dr. Menhor Chabat, Chair of Math and Sciences for HCC. Ms. Gigi Do, Executive Director of International Initiatives Office, HCC. Về phía Đại học Cộng đồng Houston, tiến sĩ Mary Spangler, hiệu trưởng Đại học Cộng đồng Houston, tiến sĩ Manon Chabat, trưởng khoa toán và khoa học của Đại học Cộng đồng Houston, bà Gigi Do, giám đốc văn phòng hợp tác quốc tế của Đại học Cộng đồng Houston. Also present at the ceremony today are representatives from the news media, faculty and administrators of Saigon Tech, candidates, students, their family and friends. Cùng có mặt trong buổi lễ hôm nay là đại diện các cơ quan thông tấn báo chí, các giảng viên và nhân viên trường Sài Gòn Tech, các tân cử nhân cùng gia đình và bạn bè. Thank you for your presence. Xin chân thành cảm ơn sự hiện diện của quý vị. To begin, please welcome Dr. Văn Sáu Nguyễn, Chancellor of Saigon Tech, to the podium for the opening address. Để mở đầu buổi lễ, xin kính mời tiến sĩ
Nguyễn Văn Sáu, hiệu trưởng trường Sài Gòn Tech lên phát biểu khai mạc. Hôm nay tuyệt vời, ngoài bên trong mình đến đây để mà vui mừng chào đón một cái ngày mới cho các sinh viên Sài Gòn Tech. Thực ra tôi được cái vinh dự mời đến để mà tuyên bố khai mạc cái buổi ra trường ngày hôm nay. Thank you very much for the guests out of town coming here today to enjoy the beauty of the weather, the climate outside, and also the beautiful atmosphere inside. Why are we here? Yes, we come here to enjoy the ceremony, to celebrate, to commemorate the commencement of our Saigon Tech students. They are also XCC students. Thank you very much. What else? Oh, I have to do my thing for it. Where? Up here? So when it's quicker, shorter, so therefore, I have to do two things at the same time, whereby trường này thì có cái trong ngôn là mình phải tiết kiệm thời gian, trong nay trường đã tổ chức làm thế nào mà mình làm hai việc cùng một lúc, để không cho tôi còn xuống sau khi tôi khai lễ bế mạc. Bây giờ thì tôi xin có một vài lời với các bạn, nhất là sinh viên. Tiếng Anh là một cái tiếng của một quốc gia rất là trẻ, nó bắt nguồn từ tiếng Đức, nhưng mà tôi rất vui thú khi mà thấy rằng mỗi lần người ta muốn diễn đạt một sự kiện gì đó, một cái sự kiện nào đó, thì họ dùng tiếng Pháp. Sài Gòn Tech đã tình nguyện, đã tự nguyện chuẩn bị cho các sinh viên của mình trong 3 năm vừa qua làm những việc tiên tiến và quan trọng trong vấn đề học đường và đời sống. Chúng tôi mang về đây một vài cái từ để mà chúng tôi dùng, chúng tôi xem thử, chúng tôi có thể mang những cái sự thông thái này vào những người trẻ nước Việt Nam, đó là sinh viên Sài Gòn Tech. The first word that we brought here 11 years ago, and this word has been repeated all the time because there's a master of education, that's Victor Hugo. He said that repetition is the soul of education. He said that if you want to do well, you learn well, you just repeat that and concentrate on that. That word is Kaizen. Kaizen is a Japanese philosophy took root 1,000 years ago. And the Japanese people, before going to bed, they used to say, since 1,000 years, the word Kaizen. When they get out of bed, they say the word Kaizen. What does it mean? In English, it means commitment to never-ending improvement.
The Japanese people, they are not happy with what they are doing. They want to be better. Just because of the only Kaizen that has built the culture, life of the Japanese, and such a manner that, listen, like for example, with the crisis, with the catastrophe of tsunami, the whole world is watching the Japanese with compassion, but also much more with respect, because we are seeing how they are reacting, how they are doing in terms of tremendous disaster because of the word Kaizen. Because the word Kaizen has taken over everybody in terms of improving the quality of things, improving the morale of life. They are leading us. So therefore, really we want to instill that philosophy in here, as I got to take. And we have not done very well. But we know that the time is there, it's long, so therefore we are trying to be doing better under the spirit of Kaizen. Cái từ Nhật Bản là Kaizen, đó là cái từ nói rằng là con người. Chúng ta không bao giờ ngừng tiến bộ. Chúng ta không bao giờ chấp nhận những cái việc ngày hôm nay của chúng ta làm là cao nhất, đẹp nhất, đầy đủ nhất. Thành thử rằng người Nhật Bản trước khi đi ngủ họ nói tới được Kaizen. Khi mà xuống trên giường, khỏi trên giường họ nói tới được Kaizen thôi. Nó bao hàm không biết bao nhiêu là cái mệnh, cái triết lý mà người Nhật truyền lại từ mấy ngàn năm nay. Thành thử ra cái quốc gia Nhật bao giờ cũng là cái quốc gia mà chúng ta nhìn vào rất là thắng lợi. Chẳng hạn như trong cái đại họa của tsunami thì cả thế giới nhìn vào thấy rất là thương hại một phần cho những người Nhật. Có nhiều người hỏi rằng sau cái trận này thì nước Nhật còn có thể tồn tại được hay không? Nhưng mà trong những tuần lễ sau đó thì người ta nhìn vào nước Nhật, ta thấy nước Nhật phản ứng cách nào đối với cái tai họa đó, đối với cái thảm họa đó, thì người ta bắt đầu kính phục nhiều hơn là lo ngại người Nhật. Bây giờ ta biết rằng người Nhật sẽ học được qua những cái khó khăn này để họ tiến bộ hơn. Cái chuyện đó là to lớn, nhưng mà tôi có cái hoài bão mang cái từ này về cho cái học trường này. Những năm đầu tiên tôi rất là gọi là có cái đam mê là mang cái từ này ra để mà nói với tất cả giáo viên, giáo sư, nhân viên và sinh viên, để rồi một ngày nào đó họ rất là ngấy cái từ này, nói rằng bác Sáu nêu hoài cái từ này, chúng tôi nghe rồi chúng tôi thuộc lòng rồi. Từ lúc đó tôi mới dừng, bởi vì ngày xưa có một lần tôi được biết rằng cái nhà văn học Victor Hugo, ông cũng là một người giáo sư trung học lỗi lạc. Ông nói cái từ này, ông nói lặp đi lặp lại, đó là cái linh hồn của giáo dục. Thành thử ra tôi thường nhắc giáo viên đừng có bao giờ mà tiếc lời, dù cho cái từ này mình đã dạy sinh viên học rồi, nhưng mà bảo sinh viên về nhà lặp lại rất nhiều lần, cho đến khi mình nó vào trong cái tiềm thức của mình, nó vào trong cái bộ nhớ lâu dài của mình, thì lúc đó nó trở thành ra cái bộ phận, cái máy móc. Nhưng mà chúng tôi làm được cái đó, điều đó được không? Thật ra thì tôi không thể nói rằng chúng tôi đã làm hay tốt, chỉ là vừa thôi. Thời gian còn dài thì chúng ta còn tiếp tục. Chúng ta làm thế nào để cho ngày mai nó tốt hơn lại một chút xíu. Nếu mà mình không tiến bộ
là mình thụt lùi đến với cái cao cầu của cái thế giới ngày nay. Còn một từ nữa thì tôi học từ Houston Community College. That is suốt đời học tập. Another word that I learned from XCC, despite the fact that XCC did not invent the word lifelong learning, but the system, the community college educational system invents the word lifelong learning. You have to learn to improve yourself. You never stop. As Saigon Tech, students study. The instructor teach and learn. The other personnel, like chancellor, vice chancellor, and the staff, work and learn to improve your work every day. Where do we stand? Hard to say, but the result, the tangible result today with our students is the fact that the key people who have been here since the beginning, like Dr. Quang Trung, Dr. An Thư, Dr. Trung, Levin, and Dr. Wu, that's the indication that we have been here to learn. And we never stop learning. So therefore, as Saigon Tech, also at XCC, the rule for enrollment to study at XCC and Saigon Tech means that a person at the age of 17 or up to 75, 70, from 17 to 70, if you think that you want to learn and you think you can learn, you are welcome to come here. The education of the whole world today, they invite, they entice, they encourage the students to come to learn if they think that they can learn, particularly if they can pay some money. But not like in Vietnam. In Vietnam, you have to compete. You have to go through the selection for pay competition so that 10 of you may be able to find 1 or 2 seats in the university of your choice. We want to instill the way of doing so that studying must be universal, meaning that who wants to learn, who wants to study, will be given a chance for doing so. How much we have done that? Not much. We just set a few examples out there, because the country is big. So therefore, we have to wait, we have the time. For that reason, probably next year, I will move the barrier of 70 to 75, 77. You know why? Because I'm already 74. If I keep that regulation, they don't allow me here to come to work and to learn. And maybe very soon I will raise the barrier up to 80, because I don't want to retire before 80. Tiếng Việt Nam thì là một tiếng rất là tiết kiệm, mình nói ít thì hiểu nhiều. Thành thử ra tôi muốn có một vài lời tiếng Việt Nam về cái vấn đề học suốt đời. Thật ra các bạn biết cái từ này rất là nhiều, nhưng mà mình biết không mà mình không làm thì nó không đúng. Nhất là một cái học đường như Saigon Tech. Trong một cái học đường như thế này, không riêng gì sinh viên phải học,
phải nghiên cứu, nhưng mà giáo viên phải vừa dạy và vừa học để xem thử coi mình có một phương pháp nào tốt hơn để mình dùng trong việc giảng dạy của mình. Đừng tưởng rằng đã là ban giám hiệu, trong đó còn có hiệu trưởng, hiệu phó, khoa trưởng và những nhân viên tưởng tưởng rằng mình đến đây mình làm để mà nhận tiền lương từ nhà thôi. Không, mình đến đây để mình dùng cái cơ hội quý báu vừa làm vừa học. Thành thử ra mặc dù trong cái thể lệ cho phép người ta đến trường đây đi lên học từ tuổi 17 cho tới tuổi 70, nếu mình nghĩ rằng mình có thể học được, nhưng mà có lẽ là tôi sẽ đẩy cái chiều cao của con số 70 lên tới 77, bởi vì tôi bây giờ đã 74 rồi. Nếu mà tôi để như vậy thì họ sẽ không cho tôi đến đây làm việc và học nữa, mà gì họ nói là già quá rồi. Có lẽ năm sau tôi sẽ đổi cái lượng này, và một vài năm nữa có lẽ tôi sẽ đổi cái lượng là 80 đến đây dạy học, làm hiệu trưởng, làm phó hiệu trưởng và làm nhân viên. Bởi vì tôi nghĩ rằng chắc tôi không sẵn sàng đi về hưu trên tuổi 80. Bởi vì tôi chuẩn bị sống lâu hơn bà chủ nhà của tôi, bà 102, bà chưa chịu chết. The next word is the propagation of the word global education. 10 years ago, very few people knew this word or used this word. But there was an event. There was a partnership cementing the two institutions. One, Houston Community College, that is the system second largest in the country of the United States, which Secretary and upstarter doesn't have much student, but this partnership survived, excelled until today, despite of the fact of the divide separated them by the largest ocean in the world, that's in the Pacific. We survived the partnership with the divide in the miracle of everything. The miracle divide here represents the number of faculties, the number of students, and the number of facilities that we use. But we still making the dent to the global education. And so today, if we want to talk about that, despite the fact that we don't know who has invented, usually we have to think that we don't know who invented. We say God invented. That we may say the global education was invented by God. But there is a person who purported that. That's Dr. Spangler. She has been improving the way that we conduct the global education in Vietnam, as I will say, in such a manner that so today we have been able to reach such a result like this. And also, she is coming today to discuss with us to extend our global partnership another long-term 5 or 10 years. And she's also helped us to expand our education.
At the same time, she has been able to encourage the other Eastern countries to use the model of Saigon Tech XCC global education. Like for example, they are still in the world for the country we call Qatar in Middle East, at the city we call Doha. That whole country has been one of the countries that is joining the global education and many other countries too. Last year, it was a year that was very important. The government of the United States and the Society of Education has written, with the assistance of XCC, a book I call Evolving Strategic International Partnership, that means global education from the United States. In here, Saigon Tech XCC partnership takes the lead for that. That's a model that is being used in order to implement in many other countries. Our Prime Minister, he came to Houston 2 times in order to discuss about education. He thanks XCC for their effort to develop and cement the partnership between XCC and Saigon Tech in such a manner that he thinks that his cooperation has brought the two countries, Vietnam and the United States, much closer. At the same time, Vietnam has decided to move their higher education to the framework, to the model provided by the United States. For that, I would like to thank Dr. Spangler so much, and I hope that we will use the word Kaizen, we don't stop. We go in such a manner that the world here will be able to learn from each other to deal with many other things, commonly globally, like for example, the next thing that is green education. But before I go to green education, I would like to say a few words in Vietnamese. Khi mà mình có một cái điều gì mới thì mình hay nghĩ người nào đã phát minh ra cái này. Cái đây 12 năm, cái năm mà chúng tôi ngồi xuống với nhau, chúng tôi là Houston Community College và Saigon Tech ngồi xuống với nhau hỏi rằng chúng ta có thể hợp tác trong lĩnh vực giáo dục được, nghĩa là một cái học trường tương tự như Houston Community College sẽ được thiết lập ở Việt Nam với cái danh nghĩa là phân hiệu hợp pháp, học phí chính thức của Houston Community College, nghĩa là một Houston Community College mà có hai nơi, đó là Houston và Sài Gòn. Thì chúng tôi làm chuyện đó. Chúng tôi bắt đầu một cái phong trào, một cái hệ thống, một cái ý nghĩa lớn, đó là giáo dục toàn cầu. Trong thời gian mà chúng tôi làm vấn đề này, thì cái từ giáo dục toàn cầu bắt đầu xuất hiện. Lúc bắt đầu xuất hiện
thì những nơi khác đã bắt đầu tự làm. Nhưng mà chúng tôi đã đi con đường này cũng gần hơn nữa rồi. Từ 4 năm nay, cái người gọi là champion, cái người gọi là hạng nhất trong cái vấn đề phát triển giáo dục toàn cầu, đó là bà hiệu trưởng trường Houston Community College. Thành thử ra đôi khi tôi nghĩ rằng global education was invented by God, nghĩa là cái giáo dục toàn cầu này được phát minh bởi Chúa. Bởi vì nếu mà mình có biết ai phát minh thì mình nói là Chúa hay là trời. Nhưng mà cái người mà làm cho cái hệ thống này được hoàn thiện hơn, đó là hiệu trưởng trường Houston Community College. Mặc dù bà bận việc vô cùng, bà lo cho phát triển của cả thế giới, nhưng mà năm nào bà cũng cố gắng bà bay sang đây để khuyến khích chúng tôi trong việc làm này. Có nhiều khi bà chỉ có thời gian để ngủ trên chiếc giường đơn thôi, và bà cũng không làm. Chẳng hạn như năm nay lẽ ra tôi phải về bên Houston Community College, nhưng mà tôi không đi được bởi vì tôi nói là tôi bận. Bà bận nhiều hơn, bà cũng sang đây bởi vì bà mang cái tinh thần đến đây và bà muốn mình được đúc kết với cái tinh thần này để mà mình làm việc tốt hơn, để mình lãnh đạo cái thế giới của ngày mai. Thế giới ngày mai thì bây giờ đó nên được một cái hệ thống nữa đưa vào, đó là hệ thống giáo dục xanh. Actually, in the United States, we are aware of, because we also inventors in green education, so therefore I don't need to say much in here, so I wrote out in here what I perceive of green education, and also I have a plan to ask Dr. Spanier to help me to realize that, to bring the green aspect to the, because we need more, because of the environmental requirement, we need more, because of the jobs in the areas of green economics will be coming from the green education. So we need to institute that much more. Go out, please do it. But the residue of that is have to do it. I am ready to start from zero. Cái vấn đề giáo dục xanh thật ra ngày hôm nay mình nghe rất là ít ở đây, nhưng mà cả thế giới, nhất là bên Hoa Kỳ, cái giáo dục xanh ngày hôm nay trên đôi môi của mọi người. Tôi cũng vừa đi hội thảo lớn về giáo dục xanh, giáo dục toàn cầu với những trường lớn bên đó, chẳng hạn như hai cái trường lớn bên đó, từ Harvard, MIT, Stanford đến làm việc với chúng tôi, khuyến khích chúng tôi nhận những cái giáo trình giáo án của họ để mang vào, để mà góp vào trong cái giáo dục ngày hôm nay không phải là xanh, để cho những sinh viên ngày mai có thể học được, lấy những cái bằng cấp bình thường như thế này, rồi để lấy những bằng cấp giáo dục xanh, rồi đồng thời họ sẽ có cái cơ hội để mà nhận rất nhiều cái công việc, cái việc làm, những job mà đi từ cái giáo dục xanh. Bởi vì có giáo dục xanh thì mình mới có những cái kỹ năng để mà mình bảo vệ môi trường, để mình có những cái kỹ năng để bảo vệ sức khỏe, mình có những cái kỹ năng để mà bảo vệ cái diệt vong của sinh vật. Yes, we need to learn to embark on the skill set to undo all the wrongdoing instituting in this whole world here. Just only 100 years, mankind has destroyed almost everything. Now this century is a century, this generation, the generation, we have to develop sustainable development solutions
in order to restore what the nature has given to us. If we don't do so, then we will cease to exist. Sau cuộc đời tôi sống biết đây, nhưng mà tôi rất tiếc rằng ngay cả mấy người ở bên Hoa Kỳ không chứng kiến được cái chuyện rất là đau lòng. Tôi sống ở bên Canada 44 năm rồi. Khi mà tôi đến Canada là tôi lấy cái cơ hội để mà chạy lên một cái vùng băng hà tên là Columbia Ice Field. Bởi vì cái băng hà này nó nằm gần phía nam hơn là Bắc Cực. Thì người ta mùa hè khi mà trời ấm áp ta đến để mà ta xem cái băng hà này. Chúng tôi thường chạy trên cái băng hà bởi vì ở dưới là ice là nước đá, còn phía bên không khí nó mát mẻ cho nên chúng tôi chạy tới đó. Ngày hôm nay vào mùa hè khi mà mình đến tới đó thì mấy cái băng hà này nó không còn nữa. Tại sao? Mình biết cái đại họa ngày hôm nay đó là tiếng Anh gọi là global warming, nghĩa là cái sự bốc nóng cho cả thế giới, cho cả cái vũ trụ này. Ai tạo ra? Mình tạo ra. I would like to invite you someday to visit Columbia Ice Field, and you see how important it is that we have to go to the interpretation quicker. She has not been there. Probably you have to go there next, because in summer we used to run on ice on the Columbia Ice Field, but lately, since the 10 years, ice no more there, all melted away, showing only burning grass underneath. This kind of decision has been only for the last 2 or 3 decades, not long. So therefore, I would like to share it with you. I have to do it. Okay, so I finish now. And, thank you very much for listening. For the student, I will reserve for you a few words. Just in time, when we come back. Thank you. Thank you, Dr. Văn Sáu Nguyễn. Xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Văn Sáu, hiệu trưởng trường Sài Gòn Tech. It is my great pleasure now to introduce the Chancellor of Houston Community College, Dr. Mary Spangler. Xin được hân hạnh giới thiệu tiến sĩ Mary Spangler, hiệu trưởng trường Đại học Cộng đồng Houston. Under Dr. Mary Spangler's leadership, SCC continually work to meet the needs of our students and our community. With her guidance over the last 5 years, HCC's faculty, staff, and administrators have made the college one of the most relevant community colleges in the United States and internationally. Dưới sự lãnh đạo của tiến sĩ Spangler, Đại học Cộng đồng Houston tiếp tục phát triển để đáp ứng nhu cầu của sinh viên và của cộng đồng. Trong 5 năm qua, các giảng viên và nhân viên đã làm Đại học Cộng đồng Houston trở thành một trong những trường đại học cộng đồng quan trọng nhất tại Hoa Kỳ và trên thế giới. Please welcome the Chancellor of Houston Community College, Dr. Mary Spangler. Chúng ta hân hạnh chào đón tiến sĩ hiệu trưởng trường Đại học Cộng đồng Houston, tiến sĩ Mary Spangler. Thank you, thank you. Before I make my comments this morning, I'd just like to introduce 2 people to you who have not been introduced yet, although you were here last year. You would have met one of them. My granddaughter, Morgan Elizabeth Spangler, was here taking photographs, and she had such a good time
time in Vietnam that she wanted to come back. So she's back again for more experiences in this wonderful country and having a great time. And the second person who's here is Sophia Hegstrom, who is Miss Gigi's daughter. And the two of them are just having a great time in the country, and I wanted to say that and say thank you to all of you for making them feel so welcome and so welcome here. Bà Spangler cũng muốn gửi lời chào và cũng muốn giới thiệu đến quý vị hai người cháu gái của bà. Người cháu gái của bà trước đây đã đến thăm Việt Nam một lần rồi và rất yêu quý Việt Nam, cho nên là lần này muốn quay lại để tìm hiểu thêm về đất nước chúng ta. Rồi xin cảm ơn tất cả quý vị. Thanks. So, welcome graduation candidates, families, friends, and members of the community to the 2012 commencement ceremony for Saigon Tech. It's really my great pleasure to be here again this year for the 8th graduation ceremony. Xin cảm ơn, xin chúc mừng các đơn cử nhân, gia đình, bạn bè và các đại biểu đến dự buổi lễ tốt nghiệp khóa 2012 tại Sài Gòn Tech. Tôi rất vinh dự được gặp lại quý vị trong buổi lễ tốt nghiệp lần thứ 8 này. Graduating from college is a major step in your lives, and I'm proud of your accomplishments and want you to focus on how important this big step is in your lives and in the lives of your family and in the lives of your community. Tốt nghiệp đại học là một mốc son trong cuộc đời các em. Tôi hãnh diện về các thành quả của các em và muốn các em biết cột mốc này có giá trị thế nào trong cuộc đời các em, trong cuộc đời của gia đình các em và cho cả cộng đồng. You leave Saigon Tech prepared for your future. You have acquired the knowledge and skills to meet the demands of an extremely competitive job market. You can look forward now to having the foundation for a better life for you and your family. Các em rời khỏi Sài Gòn Tech với hành trang tương lai đã được chuẩn bị. Các em đã tiếp thu được kiến thức và kỹ năng cần thiết để đáp ứng được các yêu cầu của thị trường nhân lực ngày càng cạnh tranh. Các em đã có sẵn những yếu tố cơ bản nhất để tạo dựng một cuộc đời tốt đẹp cho bản thân mình và cho gia đình mình. Today you join a network of alumni who have entered the world with a sense of purpose in pursuit of successful careers. You're going to face a tough job market and inevitable obstacles, but you are prepared because of what you have gained here at Saigon Tech. We're all proud of you and proud of the two institutions whose partnership has created this educational opportunity. Hôm nay các em chính thức gia nhập mạng lưới của các cựu sinh viên đã bước vào thế giới nghiệp và biết rõ mình muốn đạt được gì cho sự nghiệp của mình. Các em sẽ đương đầu với một thị trường nghiệt ngã và nhiều khó khăn. Nhưng bây giờ với kiến thức được trang bị ở Sài Gòn Tech, các em hoàn toàn đã sẵn sàng. Tất cả chúng tôi đều hãnh diện vì các em và hãnh diện vì Houston và Sài Gòn Tech đã cùng nhau tạo ra cơ hội giáo dục này. HCC has just completed celebrating 40 years as an institution with a rich history of academic education and vocational training and excellence that is recognized globally. We're ranked number 2 in the United States for awarding more associate degrees than any other community college in the nation, and number 1 in the state of Texas. Chúng tôi mới kỷ niệm 40 năm ngày thành lập HCC với tư cách là một học viện có bề dày lịch sử và chất lượng của chương trình giáo dục hàn lâm cũng như chương trình dạy nghề được quốc tế công nhận. HCC được xếp hạng nhì ở Mỹ vì đã trao nhiều bằng IAS hơn bất kỳ đại học cộng đồng nào khác ở Mỹ và xếp hạng nhất ở tiểu bang Texas. We educate and train much of the workforce in the greater Houston area. Our alumni have contributed to Houston's status as the most productive and thriving metropolitan center in the world. You're joining that group of people. Chúng tôi giáo dục và đào tạo nhiều nguồn nhân lực cho khu vực trung tâm của Houston. Các cựu sinh viên của HCC đã và đang góp phần làm cho Houston trở thành khu đô thị sản
và thịnh vượng trên thế giới. Today we educate 75,000 students each semester. More than 1,200 have earned their associate degrees from Saigon Tech since the first graduating class in 2005. This year, 272 of you are receiving your degrees. As an essential partner in the prosperity of the communities we serve, Saigon Tech is just as vital to the community it serves. Hiện nay, trường chúng tôi có 75.000 sinh viên mỗi học kỳ. Từ khóa đầu tiên tốt nghiệp năm 2005 đến nay đã có hơn 1.200 sinh viên nhận bằng AAS ở Saigon Tech. Năm nay, 272 sinh viên nhận bằng tốt nghiệp. Là một thành viên quan trọng của các cộng đồng mà chúng tôi phục vụ. Saigon Tech cũng quan trọng không kém với cộng đồng mà Saigon Tech phục vụ. So graduation candidates, you are going to be a key player in your community's prosperity. This isn't just about a degree for you. It's a degree about the impact on the economy of the region and the impact on the country. Your education is going to open doors, and it's up to you to take advantage of those opportunities to make a better life for yourself and those around you. And that's why education is so important. Các tân cử nhân, các em là những nhân vật quan trọng đóng góp vào sự phát triển của cộng đồng mà các em đang sống. Nền giáo dục các em nhận được là chìa khóa mở ra những cơ hội mới. Bây giờ, các em là người quyết định nắm bắt các cơ hội làm cho cuộc đời mình và cuộc đời của những người xung quanh mình tốt đẹp hơn. And as the torchbearers for your community and your nation, I encourage you to make a difference beyond your professional life. I entreat you to contribute your time and energy to your community. Become a role model for the next generation. That's why it's so important for my granddaughter to be here to watch you graduate, because I want her to have this experience as she goes through her education. And I think that that's what Gigi Doe wants for her daughter, to see what it's like to get an education and to move along and to have opportunity. I want her to be here for that, and I think that Gigi wants that for her daughter. So you don't have to necessarily translate that, but you get the picture. So, you get the picture about that? Yes. So you are creating Vietnam's future. They're creating our country's future. And as we partner together, we're creating a global future. And we want that to be a good one, positive one. We want that to be a really positive one. You don't have to translate that either. So we hope that Saigon Tech's legacy for you is the experience, the value and knowledge you need to pursue your dreams and to make your community your legacy. Saigon Tech's faculty, staff, and administrators are proud of you and your accomplishments. You've worked hard and deserve the recognition you receive today. Congratulations to each and every one of you. Chúng tôi hy vọng rằng vốn quý Saigon Tech chuyển giao cho các em là kinh nghiệm, giá trị và kiến thức mà các em cần để theo đuổi ước mơ và rồi sẽ tạo ra vốn quý để chuyển giao cho cộng đồng. Các giảng viên, nhân viên và các cấp quản lý ở Saigon Tech hãnh diện về các em và thành công của các em. Các em đã học hành rất kiên trì và xứng đáng được công nhận ngày hôm nay. Chúc mừng các tân cử nhân, tất cả và từng cá nhân một. Okay, so one more thing to say. Be sure to welcome American Vietnamese students from Texas who are going to be coming to Saigon Tech to learn about their cultural history when they come to Vietnam to study in the coming months. You have some important things to share with them. You and they will truly be globally engaged students. These experiences will prepare you even more for your future careers and the new 21st century world of work. Các em sẽ đón các sinh viên Việt Nam từ Texas đến Saigon Tech trong
em sẽ có nhiều điều để chia sẻ với nhau. Các em và các bạn ấy đích thực là sinh viên quốc tế. Cơ hội này sẽ cho các em nhiều kinh nghiệm để chuẩn bị tốt hơn cho nghề nghiệp tương lai của mình và cho thế giới nghề nghiệp trong thế kỷ 21. Thank you for your attention and congratulations. Thank you, Dr. Spangler. Now let's welcome to the podium Dr. Trần Quốc Dũng, President and CEO Golden Alliance, representative of recruiters. Tiếp theo chương trình, chúng tôi xin mời tiến sĩ Trần Quốc Dũng, Chủ tịch và giám đốc điều hành Golden Alliance, đại diện nhà tuyển dụng lên phát biểu. Kính thưa ban giám hiệu nhà trường, quý vị giảng viên và các bậc phụ huynh cùng các bạn sinh viên thân mến. Trước hết, xin cho phép tôi gửi tất cả toàn thể quý vị là chào, sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. College Board Management, faculties, distinguished guests, and all students present at today's ceremony. Ladies and gentlemen, first and foremost, allow me to wish you all good health, full happiness, and much prosperity. Tôi xin tự giới thiệu, mình là Trần Quốc Dũng, đến từ công ty, đến từ tổ chức Golden Alliance, một công ty có trụ sở nằm ngay trong tòa nhà 8 của Tổng đồng Quang Trung. May I introduce myself? I am Trần Quốc Dũng from Golden Alliance International Training Group, located at Block 8 Quang Trung Software Park. Hôm nay tôi xuất hiện tại đây ở vị trí là đại diện cho nhà tuyển dụng. Thế nhưng đây vừa là một vinh dự, đồng thời là một khó khăn không nhỏ bởi các lý do sau đây. It is my honor to be invited to make a speech in today's ceremony on behalf of recruiters. But it's not a small challenge to me for the following reasons. Thứ nhất, nếu đặt vị trí tôi thứ nhất, nếu hôm nay quý vị hy vọng tôi đưa ra một cái bản tổng kết về tình hình làm việc và chất lượng của các sinh viên Sài Gòn Tech đang làm việc, thì điều này là chưa thể, bởi vì các em ấy mới về làm việc trong thời gian ngắn mà thôi. Thế nhưng nếu có thể đưa ra một tổng kết ngắn gọn, sơ bộ thì như thế này: các em ấy đều làm việc tốt, và tôi với cái tên gọi là Golden Alliance, tức là liên kết, thì tôi xin mời tất cả tân cử nhân sau lễ tốt nghiệp nếu có thể ghé Golden Alliance và làm việc. Firstly, if you hope I will summarize the performance and work efficiency of some students from Saigon Tech working and doing internships at Golden Alliance, it is not possible, simply because they were employed not long ago. I can only say they are doing well, everything is going well at Golden Alliance. And any of you after the ceremony, if you're interested, you are welcome to drop by Golden Alliance. Thứ hai, nếu quý vị hy vọng có thể nghe phát biểu của một nhà tuyển dụng thì điều đó cũng chưa đúng hẳn, bởi vì trong tất cả các công ty của tôi thì cái vấn đề tuyển dụng nhân sự là do các cấp phó phụ trách. Tôi chỉ là người có một số ít kinh nghiệm về tuyển dụng mà thôi. Secondly, if you hope to listen to a professional recruiter, this is not totally true. Actually, in my company, my deputies are in charge of recruiting personnel. I just have some experience in this field. Điều thứ ba cũng là điều quan trọng. Nếu như quý vị hy vọng sẽ được nghe lời phát biểu của một doanh nghiệp thành đạt thì điều đó cũng không hoàn toàn đúng. Bởi vì trong bối cảnh Việt Nam hiện nay,
với tỷ lệ lạm phát 2 con số, với lãi suất ngân hàng 20% một năm, thì các bạn có biết không, có trên 79.000 doanh nghiệp đã phá sản hoặc giải thể, kéo theo 500.000 người lao động mất việc. Chỉ riêng cái con số này thôi thì Việt Nam hàng năm đã thiệt hại hàng tỷ đô la. Bởi vậy tôi chỉ có thể nói tôi đang tồn tại, còn vấn đề phát triển là một kỳ tích trong tương lai. Hardly if you hope to listen to a speech made by the head of a successful corporation, it is also not completely true. My companies are still facing many difficulties. As we all know, Vietnamese enterprises are coping with serious difficulties. Since the mid of 2011, two-digit inflation rate and bank interest rate over 20% per year have caused more than 79,000 enterprises to dissolve or go bankrupt, resulting in 500,000 employees losing their jobs. With just this unemployed army, Vietnam loses billions of dollars yearly. In this circumstance, those businesses able to survive and develop can be regarded as miracles. Bởi những lý do như trên thì tôi hy vọng quý vị, toàn thể quý vị có xem tôi như là thân hữu, còn các bạn sinh viên hãy xem tôi như một người sinh viên đang ăn đi trước. Những điều đó sẽ làm giảm áp lực cho tôi, và buổi phát biểu hôm nay sẽ trở nên một buổi nói chuyện thú vị và dễ dàng hơn. Xin cảm ơn quý vị. Please see me as a friend, a student of a previous generation, and my today's speech is just a simple talk. This will lessen the pressure on me, and the talk will become more natural and more interesting. Thank you very much. Buổi lễ hôm nay diễn ra với nhân vật chính phải là các bạn sinh viên. Bởi thế, bài nói chuyện hôm nay chủ yếu dành cho các bạn và vì các bạn. Today's ceremony is taking place for our fresh graduates who are ready to be honored and preparing to step into real life. So my speech today is mainly for you and because of you. Tôi xin kể cho các bạn nghe một câu chuyện về thương hiệu, là một cái từ ngữ là tương đối phổ biến với tất cả chúng ta và với tất cả các bạn. Đơn giản thôi, bởi vì các doanh nghiệp luôn có những thứ tài sản nhiều và quý hơn chúng ta nghĩ. Các bạn có thể hỏi tôi, đó có phải là máy móc, nhà xưởng, tiền bạc hay không? Đúng, đó là những thứ quý giá. Nhưng có lẽ các bạn quên một thứ tài sản vô hình còn khủng khiếp hơn nhiều, đó chính là thương hiệu của doanh nghiệp, của công ty họ. It is simple because companies really possess many more valuable assets than they think, and they need to preserve them rigorously. You ask me, are they money, facilities, machinery, factories? Yes, that's right, but it is a big mistake if you forget mentioning the company's brand name or the company's image, an intangible asset but holding the supreme value of the company. And the company's image is directly reflected through the image of its employees. Và tôi xin nhắc lại một lần nữa là cái thương hiệu của một doanh nghiệp được thể hiện và phản ánh trực tiếp qua hình tượng của nhân viên. It also means that the ugly image of the staff may seriously injure or even damage the company's image. Thus, recruiters only feel secure when choosing elite images rather than excellent qualifications. Điều đó cũng có nghĩa là nếu hình tượng xấu xí của nhân viên có thể làm tổn hại nghiêm trọng đến cái thương hiệu, hoặc thậm chí có thể phá vỡ cái thương hiệu công ty. Bởi vậy, các nhà tuyển dụng chỉ yên tâm khi tuyển dụng được các hình tượng ưu tú. This also means that the ugly image of the staff may seriously injure or even damage the company's image. Thus, recruiters only feel secure when choosing elite images rather than excellent qualifications. Các bạn nhớ, họ tuyển chọn những hình tượng ưu tú hơn là chọn các bằng cấp ưu tú. 30 năm làm công tác tuyển dụng, tôi thấy điều đó là sự thật.
Vậy thì các bạn hỏi tôi, các nhà tuyển dụng xác định hình tượng ưu tú của ứng viên như thế nào? Thưa các bạn, điều đó không may chúng ta chỉ xảy ra trong một khoảnh khắc, đó là ấn tượng đầu tiên khi gặp mặt, đơn giản là vậy thôi. Và cái khoảnh khắc ngắn ngủi ấy có thể tạo ra hoặc là tạo ra một cuộc đời mới của cái nhân viên đó. Bởi vì trong một thế giới sống hối hả gấp gáp hiện nay, người ta không có đủ thời gian để nghiên cứu sâu về cái con người ứng viên đó. Do đó cái ấn tượng ban đầu là sao thì họ nghĩ rằng đó là bản chất con người bạn. Recruiters have determined a candidate's elite image right at the moment they first met. It is the first impression. And although it lasts very shortly, this moment may create or change a human destiny. Because in the current modern society, with rush and busy lifestyle, they hardly have time to learn and understand their true personalities. They usually consider the first bad impression you left in their minds as your nature. Như vậy rõ ràng, bên cạnh cái vốn chi của các bạn thì các bạn cần phải có một hình tượng ưu tú. Điều đó quyết định sự nghiệp của các bạn. Các bạn hãy hình dung các bạn sẽ đi qua 2 lớp nữa. Các bạn tài năng dữ lắm, nhưng ấn tượng ban đầu đã đổ vỡ thì không thể đi tiếp cái thứ hai là vào làm việc. Therefore, elite image is the most important asset in addition to knowledge for an individual to set up successful steps into life. However, this asset is usually ignored. Instead, a personal image should have been built in the individual from a very early stage along with the obtaining of knowledge. Và tôi nghĩ rằng đáng lẽ ra cái vấn đề hình tượng ưu tú phải được xây dựng và đào tạo từ rất sớm, ít nhất là cùng với cái vấn đề các bạn thu thập vốn tri thức. Nhưng mà may mắn thay, có một điều quá may mắn cho tất cả cuộc đời chúng ta là cái hình ảnh chúng ta, cái thương hiệu của chúng ta, hình tượng chúng ta là điều hoàn toàn có thể xây dựng, không bao giờ là muộn cả. Fortunately, the build of a personal image is never too late and always feasible as long as you follow certain social principles. Các bạn có thể thấy đó, cái thương hiệu cá nhân của chúng ta sẽ thể hiện qua khí chất của chúng ta, trang phục của chúng ta, ngôn ngữ cơ thể của chúng ta và phong cách của chúng ta. These principles are very practical and interesting. You should learn and practice the following: figure, dressing, communication, body language, style. Các bạn lưu ý, chúng ta là những người Việt của một đất nước nghèo, nhưng mà các bạn học một trường đẳng cấp thì các bạn sẽ có những giấc mộng làm việc trong nước ngoài, nhưng mà tha ơi, cái văn hóa khác biệt lắm. Do đó cái điều gì có thể bình thường ở Việt Nam thì có thể là khác biệt với nước ngoài. Tôi ví dụ, và trước khi bắt đầu tôi có nói câu nữa, thương hiệu cá nhân dịch ra tự do là nhân hiệu. Bây giờ tôi xin nói về cái vấn đề trang phục chẳng hạn. Tôi xin trang phục chẳng hạn. Tôi xin tiết lộ một bí mật rất là động trời ở đây về mặt trang phục, là về văn hóa phương Tây họ cho rằng, ví dụ như xin lỗi tất cả cái người đây, bởi vì đây là sự thật, tôi phải nói sự thật, có gì bỏ qua rồi. Người phương Tây họ cho rằng người không đeo cà vạt nhất định thất bại trong sự nghiệp. Đó là quan điểm văn hóa của họ. Cái thứ hai, các công ty uy tín hàng đầu không bao giờ cho phép tuyển dụng những nhân sự tới phỏng vấn mà không đeo cà vạt. Các bạn thấy điều này hơi sốc nhưng mà có thật. Đó là một. Thứ hai, ở nước ngoài có những câu ngạn ngữ rất đáng chúng ta chú ý. Ví dụ đôi giày các bạn, xin các bạn hãy nghe họ phát biểu đôi giày các bạn.
Đừng bao giờ đặt niềm tin vào một kẻ đi đôi giày cũ rách. Đấy là tục ngữ ca dao của phương Tây, mà mình đi xin công việc phương Tây tất cả đều ổn hết, ngoại trừ đôi giày quá kỳ là xong. Không nhận. Các bạn đi làm sinh hoạt bình thường thôi, nhưng mà như vậy. Rồi, tôi xin kể cái vấn đề thứ hai ngắn gọn thôi. Rồi, các bạn có biết rằng phương Tây có một câu ngạn ngữ giọng nói là nhạc cụ tốt nhất của một con người. Thế nhưng các bạn không luyện giọng, đi vô trình bày với nhà tuyển dụng bằng một cái giọng nào đó và người ta không nghe là chết rồi. Đó là như vậy là cái nghiệp của mình đó. Rồi các bạn cũng chưa bao giờ học bắt tay hết. Một cái bắt tay lạnh lẽo và lòng dạ sang liên tục. Người ta cho rằng, người ta không tin rằng một cái ứng viên có một cái bắt tay lạnh lẽo lại có một trái tim nhân ái, không tin. Thành ra các bạn thấy đó, từ ly từ tí á, chính là thương hiệu của mình. Thôi, tóm lại á, tôi nói á, là các bạn về suy nghĩ thôi nha, và dài quá, tôi xin kết thúc. Kính thưa quý vị các bạn, trong khuôn khổ bài phát biểu tôi cũng không thể đi sâu hơn về vấn đề hình tượng cá nhân, nhưng mà tôi tóm tắt lại cùng một cái bốn kiến thức học ở trường nhà trường ra thì các bạn cần lưu ý xây dựng thương hiệu cá nhân chúng ta gọi là danh hiệu. In this short speech, I can't go deeper into the topic of an elite image. But in short, along with knowledge source, elite image is also an invaluable asset necessary to be trained, built, and developed among students. Tôi mong rằng các bậc phụ huynh có mặt hôm nay sẽ lưu ý điều này để động viên con em mình. I hope parents should be aware of the ideas above to support your children. Tôi mong rằng các bậc phụ huynh có mặt hôm nay sẽ lưu ý điều này để động viên con em mình. I hope parents should be aware of the ideas above to support your children. Tôi mong quý vị bên ban phỏng vấn bên nhà trường chia sẻ với tôi quan điểm này để đem tới cho xã hội những sản phẩm tốt nhất. I hope the college as well as faculties to share the things above so that our country and society possess the optimal products from education. Các bạn phải hiểu một điều này, cái thương hiệu các bạn có nó liên quan đến gia đình chúng ta. Thương hiệu chúng ta tốt có nghĩa là thương hiệu gia đình chúng ta tốt, nhà trường chúng ta tốt và quốc gia chúng ta tốt. I expect every student to understand the sacred point that your image is not only the key to your success, represents not only the strong development of the company where you work, but demonstrate also your family tears of happiness. You're grateful and the most meaningful thanks to the college and your teachers, the social welfare and the future of our country. Một lần nữa, xin cho phép tôi chúc các bạn tân cử nhân và tôi xin nhắc lại các bạn một điều rằng, giống như tiến sĩ Nguyễn Văn Sáu đã nói, đây chỉ là một giai đoạn khởi đầu và các bạn còn phía trước hạnh phúc tương lai và sự thành đạt còn phía trước. Once again, let me congratulate all of you on your graduation day. I would like to remind you that today just marks the completion of one stage in your long-lasting learning and training process. Our happiness and prosperity are still ahead of you. All depends on your decisions. Một lần nữa, xin kính và được nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Trân trọng kính chào. In this short speech, I can't go deeper into the topic of an elite image. But in short, along with knowledge source, elite image is also an invaluable asset necessary to be trained, built, and developed among students. Xin cảm ơn tiến sĩ Trần Quốc Dũng. Và sau đây xin quý vị chào đón sự xuất hiện của bạn Phạm Trung Hiếu, đại diện đội sinh viên Sài Gòn Tech.
Thank you, Dr. Dũng. Now coming on to the podium is Mr. Phạm Trung Hiếu, Saigon Tech Alumni Representative. Ladies and gentlemen, it's a great honor to be here with you at the Saigon Tech alumnus on this very special occasion, Saigon Tech Inaugural Commencement Ceremony. Kính thưa quý khách, thầy cô và các bạn, tôi rất vinh dự được có mặt hôm nay tại buổi lễ tốt nghiệp Sài Gòn Tech năm 2012 với tư cách là cựu sinh viên Sài Gòn Tech. You know, this brings me back to my memory 2 years ago. Looking at your face here, I see myself back then. The feeling of happiness and satisfaction. Yes, after a year of hard work, everything paid off on your graduation day. I believe today is so forgettable that you will take it along on the journey ahead of you. Không khí của buổi lễ nhắc tôi nhớ lại 2 năm trước đây, nhìn khuôn mặt rạng ngời của các bạn. Tôi thấy chính tôi ngày trước với cảm giác sung sướng và tự hào. Phải, sau những năm dùi hoài kinh sử, cuối cùng thì ngày tốt nghiệp cũng đến. Ngày hôm nay đặc biệt đến nỗi bạn sẽ mang nó theo cùng với bạn trong suốt chặng đường sắp tới. You will soon get yourself prepared to reach a new milestone in your life, and some of you can be nervous about the road ahead. You may wonder whether to find a job, to further your study, or to start your business. Rồi bạn sẽ nhanh chóng bắt đầu một chặng đường mới trong cuộc đời, và một số các bạn có thể băn khoăn không biết nên đi làm, nên học tiếp hay nên tạo dựng sự nghiệp riêng của mình. Today, I'm standing here in front of you with a piece of trustful advice that you should listen to your heart and follow your will. I still remember how difficult it was for me in making the decision to join a startup, just a quick member company. I have to work on a new technology, new environment that I have never known before. And you know what? That's the best decision I made so far in my life. Tôi đang đứng đây trước các bạn hôm nay, và lời khuyên của tôi dành cho các bạn là hãy xem mình muốn gì và hãy theo đuổi đam mê của mình. Tôi cũng đã rất băn khoăn trăn trở với quyết định tham gia một công ty khởi nghiệp với chỉ 3 nhân viên. Và các bạn có biết không, đó là quyết định sáng suốt nhất mà tôi đã có cho đến ngày hôm nay. Don't be afraid. We are young and full of energy. Be strong. Trust yourself and follow your dream. Mistake we can make, and lesson we will learn. Đừng chùn chân, chúng ta còn trẻ và còn nhiều nhiệt huyết. Hãy vững vàng, tin vào bản thân mình và hãy làm điều mình muốn. Sai lầm nào có ai tránh được, nhưng chúng ta luôn luôn có thể học từ sai lầm mà, phải không các bạn? The world needs you and your inspiration. Get out there with your mission and spark. Thế giới đang cần các bạn và cảm hứng của các bạn. Hãy bay ra bầu trời ngoài kia bằng đôi cánh của chính mình. Yeah, I wish you all the best. Congratulations. Thank you, Mr. Phạm Trung Hiếu. With great joy, we present to you Saigon Tech students who have overcome many difficulties to complete their studies successfully during the past academic years. Now, please welcome Dr. Nguyễn Công Vũ, Vice Chancellor, who will announce the names of the students to be awarded the certificates of recognition. Chúng tôi rất vui mừng giới thiệu với quý vị các sinh viên Sài Gòn Tech tài năng vượt khó khăn để hoàn thành xuất sắc khóa học. Xin mời tiến sĩ Nguyễn Công Vũ, hiệu phó trường Sài Gòn Tech lên công bố danh sách các bạn sinh viên được nhận bằng khen về thành tích xuất sắc. Xin mời tiến sĩ Nguyễn Công Vũ, hiệu phó trường Sài Gòn Tech lên công bố danh sách các bạn sinh viên được nhận bằng khen về thành tích xuất sắc.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, today we wish to commend both current and graduating students for their excellent academic performance and personal determination, and to award them the certificates of recognition. These certificates are to recognize our students' achievements and efforts. Năm như highest cumulative GPA 3.9, outstanding performance, high adaptability. Trần Như Anh điểm trung bình mức lĩnh cao nhất 3.9 hoặc được nổi trội. Phạm Thế Anh Phú, great cumulative GPA 3.6, great performance, strong determination to succeed. Phạm Thế Anh Phú, điểm trung bình tích lũy 3,6, học lực xuất sắc, có quyết tâm mạnh mẽ để đạt kết quả tốt. Đặng Hải Đăng, high cumulative GPA 3.5, tremendous efforts. Đặng Hải Đăng điểm trung bình mức lũy cao 3,5, có những nỗ lực vượt bậc. Lê Hồng Nam, high cumulative GPA 3.5, great efforts. Lê Hồng Nam, điểm trung bình tích lũy cao 3,5, có những nỗ lực vượt bậc. Phạm Thị Thanh Trà, high cumulative GPA 3.5, tremendous efforts. Phạm Thị Thanh Trà điểm trung bình mức lũy cao 3,5, có những nỗ lực vượt bậc. Nguyễn Mạnh Hiếu, high cumulative GPA 3.4, impressive efforts. Nguyễn Mạnh Hiếu Trung, điểm trung bình tích lũy cao 3,4, có những nỗ lực ấn tượng. Nguyễn Hải Đăng, high cumulative GPA 3.4, highly effective efforts. Nguyễn Hải Đăng, điểm trung bình tích lũy cao 3,4, có những nỗ lực đạt hiệu quả cao. Nguyễn Tín Anh Quân, high cumulative GPA 3.4, tremendous efforts. Nguyễn Tín Anh Quân điểm trung bình mức lũy cao 3,4, có những nỗ lực vượt bậc. Huỳnh Trần Khôi Nguyên, high cumulative GPA 3.4, impressive efforts. Huỳnh Trần Khôi Nguyên, điểm trung bình tích lũy cao 3,4, có những nỗ lực ấn tượng. Nguyễn Kim Lai, high cumulative GPA 3.4, highly effective efforts. Nguyễn Kim Lai, điểm trung bình tích lũy cao 3,4, có những nỗ lực đạt hiệu quả cao. Finally, Trịnh Quốc An, high cumulative GPA 3.4, tremendous efforts. Trịnh Quốc An điểm trung bình mức lũy cao 3,4, có những nỗ lực vượt bậc. Congratulations to all of them. Thank you very much, Dr. Mary Arnold and Dr. Hoàng Bảo Nguyễn. Một lần nữa xin chúc mừng tất cả các em. Xin cảm ơn thầy hiệu trưởng Văn Sáu và tiến sĩ Stenger.